Xin chào các em. Bây giờ chúng mình cùng học thuộc lòng bảng chữ cái tiếng Việt và tên các con vật nhé. A a ơ bờ cờ giờ đờ e e g h i k l m n o o ơ p q r s t u ư v s i a a sao biển. Á á ngựa vằn. Ớ ớ linh cẩu. Bờ bờ con báo. Cờ cờ bồ câu. Giờ giờ linh dương. Đờ đờ đa điểu. E e cá heo. Ê ê con nhện. G g con gà. H h con hổ. I i con vịt. K k con khỉ. L L lạc đà. M M cá mập. N N bồ nông. O O con chó. O O ốc sên. Ơ ơ con lợn. Pờ pờ cá phèn. Cu cu cá quả. R r con rắn. Sờ sờ cá sấu. Tờ tờ gà tây. U u chim cánh cụt. Ư ư con ngựa. Vờ vờ con vẹt. Sờ sờ bọ xít. Y y hải ly.